Xin chào, lại là Hà đây. Nhật nó biến con bà Thái lắm nên chưa bao giờ xem phim Nhật mà lòng ta thất vọng. Người xưa nói hồng nhan bạc triệu, giờ ở Nhật thì hồng nhan bạc mặt. May là tôi không sống trong một xã hội mà ở đó, sắc đẹp càng tăng thì không còn răng mà cặp đất. Thậm chí Hoa Khôi còn bị bỏ tù vì dám trang điểm cho mặt xấu đi để khỏi phải đóng thuế sắc đẹp. Các cha nội giờ thấy gái đẹp chả ham hố gì nữa vì nuôi họ rất chi là tốn kém, có khi còn bị phá sản lây vì các khoản thuế phải đóng cho nàng. Dịch vụ làm xấu lúc này lên ngôi ầm ầm. Hôm nay, Hà sẽ giới thiệu đến cả nhà mình bộ phim hài của mấy anh Nhật bổn, Thuế sắc đẹp. Aiko, Hoa Khôi công ty chỉ cần chớp chớp làn mi cong vút, đôi môi chúm chím khẽ mỉm cười là sếp lớn lập tức lưu siêu bỏ qua mọi lỗi lầm trong công việc. Thậm chí, sếp còn u muội cúi đầu xin lỗi vì lỡ làm người đẹp của công ty phập phồng lo sợ. Cũng tình huống mắc lỗi đó thì các chị em đồng nghiệp khác lại ăn hành ngập mặt. Thật là bất công quá đi mà. Chính vì thế mà chị em bạn đồng nghiệp không ai Aiko. Họ cho rằng chả dại gì mà vùi đầu vào công việc khi trong mắt sếp chỉ ghi nhận mỗi Aiko. Đúng thật là chân thành nó không bằng cái chân dài. Nhờ vẻ đẹp trời cho, Aiko không chỉ sung sướng như bà Hoàng ở công ty mà còn hưởng lợi ngay trên đường phố. Anh phục vụ cửa hàng còn tặng riêng cho nàng một chiếc bánh miễn phí. Anh nhân viên giới thiệu sản phẩm này cho cô ấy những 2 gói sản phẩm miễn phí trong khi những người khác chỉ nhận được 1 gói mà cho cả 2 người. Thậm chí cô ấy còn được một thẩm mỹ viện mời làm người đại diện trước ánh mắt đầy ghen tị của những bà cô đồng nghiệp cùng công ty. Đối với Aiko mà nói đặc quyền này quá đỗi bình thường. Em đẹp, em có quyền. Từ nhỏ đến lớn nàng đã quá quen với những việc như vậy. Một ngày nọ, ngài thủ tướng Nhật bổn phát minh ra một đạo luật khủng khiếp, giúp tăng thu cho cái ngân khố trống rỗng của quốc gia bằng cách đánh thuế sắc đẹp. Vâng, cả nhà mình không nghe nhầm đâu, thuế sắc đẹp đấy ạ. Chính phủ ra quyết định thực thi một đạo luật mới, trong đó những phụ nữ xinh đẹp của đất nước sẽ phải trả thuế sắc đẹp. Những cô gái xấu xí đã phải chịu quá nhiều thiệt thòi và bất công từ khi sinh ra. Chính vì thế đạo luật giật gân này sẽ giúp mang lại công bằng phần nào cho họ. Ngày hôm sau, báo chí đưa tin đạo luật đã được ban hành và có hiệu lực ngay lập tức. Trưa đó, khi đi ăn cùng đồng nghiệp, Aiko bắt đầu bạc mặt với cái đạo luật kia. Bạn của cô chỉ phải trả 1.000 yên cho đồ ăn của họ. Trong khi đó, vì quá đẹp mà Aiko bị đánh thuế những 20% cho phần ăn tương tự các cô bạn. Một máy quét kêu rè rè rồi nó bắt đầu quét cái mặt của Aiko. Đẹp quá, đẹp quá. Kết quả nàng đạt giải Á hậu 2 hay nói cách khác là cấp độ sắc đẹp thứ 2. Vì vậy cô ấy phải trả 20% thuế sắc đẹp. Nhà hàng từng cho cô thêm món tráng miệng miễn phí, giờ đây không cho thêm cái gì lại còn thu thêm 200 yên tiền thuế. Lần đầu tiên trong đời, từ khi cha sinh, mẹ đẻ, Aiko thấy ấm ức như vậy. Ăn uống, mua sắm bất cứ thứ gì cũng bị đánh thuế sắc đẹp. Khi mua một chai nước, Aiko cũng phải trả nhiều hơn một người bình thường. Các cô gái xinh đẹp của đất nước tùy theo mức độ hấp dẫn của họ phải trả một khoản thuế nhất định. Cả nước nhất là mấy bà cô vừa già, vừa xấu quá là vừa lòng với cái đạo luật kỳ lạ kia. Một ông lão vừa già, vừa hói còn mạnh miệng tuyên bố, hễ cứ thấy gái đẹp là ông lại muốn móc túi chi tiền cho họ, vì vậy việc họ trả nhiều thuế hơn ông ta là một điều hoàn toàn hợp lý. Sau bao ngày gato, ghen ghét, than trời trách đất vì sao ông chỉ cho con cái chân thật, chân thành, chân chất mà không cho con cái chân dài. Cô gái xấu xí kia cũng cảm thấy hả hê được phần nào. Đạo luật từng bị cho là phân biệt đối xử với phụ nữ, giờ đây được hầu hết mọi người trong nước ủng hộ. Thế mới thấy, đất nước này người xấu nó lấn át, chiếm số đông so với người đẹp. Quả này thì bộ phận xinh đẹp thiểu số của xã hội phải cắn răng đóng thuế mà thôi. Cuối tháng lãnh lương, Aiko mở phong bì mà chết điếng cả người vì lương cô giờ đây cũng bị đánh thuế. Anh quản lý nhìn người đẹp mà xót hết cả bộ lòng. Thế rồi những cô gái xinh đẹp không chịu đựng hơn được nữa, họ tụ tập yêu cầu nhà nước thu hồi lại đạo luật kia. Những cô gái chân dài giơ cao các biểu ngữ phản đối tại cơ quan thuế. Người quản lý ở đó yêu cầu bọn họ giải tán đám đông và khuyên mọi người nên suy nghĩ theo chiều hướng tích cực. Các bạn biết đó, bạn đã được hưởng những đặc quyền tuyệt vời trong suốt cuộc đời mình. Aiko nhớ lại, khi còn nhỏ, nàng chơi cô dâu chú rể làm bề bình bông, lạ cái là mấy đứa khác nó bị la te tua, còn Aiko thì được tha bổng dễ dàng. Thời sinh viên, Aiko chả phải trả tiền ăn cho mình vì ngày nào cũng có đứa tự nguyện chui đầu vào đãi. Giờ lớn tổng ngồng đi làm rồi thì lại được sếp công ty ưu ái hơn các nữ đồng nghiệp khác. Những cô gái xinh đẹp như cô luôn hưởng lợi ích cao hơn trong xã hội, vậy thì đóng thuế cao hơn là điều tất nhiên nên làm. Được khai sáng, Aiko dần thay đổi suy nghĩ. Nàng không còn buồn bực về 20% thuế phải đóng của mình nữa, mà dần cảm thấy tự hào vì mình được đóng thuế nhiều hơn mọi người. Điều này chứng tỏ sắc đẹp của cô ấy được nhà nước công nhận. Nó không khác gì việc nhà nước công khai xác nhận Aiko đạt giải Á hậu 2. Rồi thì cô ấy được cả xã hội công nhận và thậm chí còn được mời phỏng vấn như những người nổi tiếng. Chỉ có một số ít cô gái trả thuế cao hơn 20%, vì vậy Aiko được các chàng trai săn đón rất nhiều. Cô ấy hãnh diện khi được trả tiền nhiều hơn những người còn lại. Điều này khẳng định cô ở đẳng cấp cao hơn người khác.
Cô gái 20% của chúng ta cũng bắt đầu ăn nên làm ra, tăng thu nhập khi cô dễ dàng dùng khuôn mặt và cả danh tiếng của mình để thuyết phục các đối tác kinh doanh quan trọng của công ty ký hợp đồng. Rồi thì, ngày vui ngắn chẳng tày gang, người đẹp Tajima, nhân viên mới xuất hiện. Cô gái đóng 25% thuế sắc đẹp. Điều này có nghĩa là cô ấy xinh đẹp hơn bất kỳ ai ở công ty này. Nữ hoàng chính thức rớt ngôi, Aiko Gato ra mặt khi thấy tất cả đàn ông chảy nước miếng vì Tajima. Cô ấy thề sẽ cố gắng cải thiện body thật ngọt nước để được đóng thuế nhiều hơn. Cô đốt tiền vào spa để cải thiện làn da của mình. Aiko bắt đầu tập thể dục cả ngày lẫn đêm với hy vọng giảm cân. Một thời gian sau, Aiko đến một nhà hàng và sung sướng khi máy quét đòi cô 30% thuế sắc đẹp. Chưa kịp vui mừng thì cô nàng chính thức nhận tin mình phá sản. Trong tài khoản của nàng lúc này chỉ còn lại có 2 yên. Đã thế, đối thủ nặng ký một thời của cô lại bỏ tiền ra để giao kéo cho mình trở nên xấu xí hòng giảm thuế phải đóng. Đang buồn đời thì sếp lớn triệu tập và thông báo rằng Aiko đã bị sa thải. Hóa ra công ty phải trả nhiều thuế hơn cho mỗi nhân viên xinh đẹp và để cắt giảm chi phí không cần thiết. Công ty quyết định sa thải tất cả người đẹp của công ty, tuyển cho cố vô, cộng điểm ngoại hình cho lắm vào, rồi giờ xoắn đít lên mà sa với thải. Bây giờ, các công ty mỹ phẩm họ chỉ chú tâm vào sản xuất những sản phẩm khủng khiếp, khiến phụ nữ xấu đi. Những cô gái từng tự hào vì trả nhiều tiền hơn bắt đầu tìm cách xấu đi để níu giữ công việc và túi tiền của mình. Trong xã hội, những người đàn ông bắt đầu né tránh những người phụ nữ xinh đẹp vì không nuôi nổi họ, thậm chí còn bị phá sản vạ lây vì thuế với trả má. Một ngày nọ, Aiko đang ở trong quán bar đau khổ về cuộc sống của mình, một người đàn ông tiếp cận cô đề nghị giúp đỡ. Anh ta có bí quyết giúp nàng đóng thuế ít lại. Đang trò chuyện thì Aiko nhận được cuộc gọi từ luật sư gia đình, hóa ra người mẹ đã mất của cô ấy đã để lại cho cô rất nhiều tài sản. Nhưng vì cả hai mẹ con đều xinh đẹp hết nước chấm nên Aiko muốn đòi thừa kế thì phải đóng một khoản thuế khổng lồ. Cô ấy thậm chí còn phải trả ngược lại tiền cho chính phủ và không nhận được một đồng nào. Người đàn ông khuyên cô nên làm mình xấu xí đi để tránh thuế. Sáng hôm sau, Aiko vật vã trang điểm để che đi vẻ ngọt nước của mình. Nàng vẽ hàng mi dày, chấm tàn nhang trên khắp khuôn mặt, đội bộ tóc ngắn xấu xí và thêm một nốt ruồi khổng lồ trên cánh mũi. Nhân viên thuế đã giật mình khi thấy cô ấy bước vào. Tôi không thể ăn, không thể ngủ sau cái chết của mẹ tôi. Thế là Aiko đã thành công ra khỏi danh sách người đẹp, chính thức được miễn thuế. Niềm vui cứ thế tạt kéo đến, chàng trai đã giúp đỡ cô có vẻ cũng quan tâm đến Aiko, anh ấy còn dẫn cô đi gặp gỡ phụ huynh của mình. Khi cuộc đời đang lên hương thì hai cảnh sát gõ cửa nhà cô, nàng đã bị bắt bỏ tù 2 năm vì tội trốn thuế sắc đẹp. Bạn tù của cô cũng là một hoa khôi xinh đẹp, cả hai cô gái đều buồn, chỉ có các anh quản ngục là vui vì trại giam giờ cứ phải gọi là đầy gái đẹp. 2 năm sau, Aiko được trả về hòa nhập với xã hội. Lúc này, nàng hoảng hốt nhận ra tiêu chuẩn về cái đẹp đã thay đổi hoàn toàn. Lúc này, các anh chàng chỉ yêu thích những phụ nữ xấu xí vì không phải đóng thuế sắc đẹp mà còn được tặng thêm tiền. Đứa trẻ này kiên quyết không chịu ăn kem cô vì cho rằng cô quá là xấu xí. Đúng là cái đẹp mỗi thời mỗi khác. Ngày xưa, ông bà ta phải cà cho răng đen thui như hạt na thì mới được gọi là đẹp mà. Thôi thì vẻ đẹp chỉ là vật ngoại thân, nếu ông trời không cho ta nhiều vẻ đẹp bên ngoài, biết đâu đấy lại ban tặng cho ta nhiều vẻ đẹp ở bên trong. Trong cái gì thì các bạn tự mình khám phá nhé. Tóm tắt đến đây là hết. Hãy đăng ký và cho Hà một like để giúp cho kênh mình phát triển. Xin chân thành cảm ơn và hẹn sớm gặp lại cả nhà mình trong những tóm tắt phim sau.